Đây là cái cách hàn tốt nhất mà mình nghĩ các bạn có thể thử này. Đây là cái kinh nghiệm của mình này. Thường thì mình sẽ hàn như thế này. Mình sẽ hàn một vị trí, mình hàn 2 lần. Đó, sau đó mình nhấc lên mình hàn 2 lần. Đó, 2 lần các bạn. Thì cái mối hàn nó rất là ok nha các bạn. Mình sẽ bóc ra cho bạn coi này. Bạn thấy nó dính cả cái sắt bên dưới luôn đó. Đó, rách kẽm luôn này. Thấy không? Rất là ngon đúng không ạ? Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn chiếc máy hàn điểm của mình. Đây là cái hộp của sản phẩm các bạn, rất là nhỏ gọn. Khi mua cái sản phẩm này thì chúng ta còn được tặng một cái cuộn kẽm hàn các bạn. Cái cuộn kẽm nói chung là đủ để chúng ta trải nghiệm với cái sản phẩm này, nó không có nhiều lắm. Bây giờ mình sẽ mở hộp ra để coi bên trong cái sản phẩm này có gì nha các bạn. Đóng gói rất là đơn giản để tiết kiệm chi phí các bạn. Ở đây chúng ta có một sách hướng dẫn sử dụng này, in khá là rõ nét, nhưng mà cái ngôn ngữ của nó chỉ có tiếng Trung thôi các bạn. Xem nào, ở đây có cái thông số kỹ thuật mình sẽ cho các bạn coi nha. Đây, thông số kỹ thuật của sản phẩm đây các bạn. Cái dung lượng pin là 4300 mAh này. Với cái dung lượng pin này thì sau mỗi khi lần sạc đầy đấy thì chúng ta có thể hàn tới hơn 1000 điểm nha các bạn. Cái dòng điện tối đa là 639A này. Đó, hết rồi các bạn. Tích hợp cái cổng sạc, cái khả năng hàn kẽm của nó là từ 0,1 tới 0,12 mm. Rồi bây giờ tới cái nhân vật chính này. Nhân vật chính. Đây là hai cái que hàn các bạn. Hai que hàn. Đây chúng ta còn có một cái cáp sạc nữa. Cái phiên bản của mình lúc trước mua nó hơi cũ rồi, là cái cáp sạc micro USB này. Bỏ lại qua bên nha các bạn. Đây là hai que hàn. Hai que hàn rất là đẹp các bạn, rất là chắc chắn. Mình quay gần cho bạn coi nhá. Đây, que hàn của chúng ta nó là cái dây 10 AWG các bạn. Dây silicon rất là mềm các bạn. Đây có hai cái đầu các bạn này, hai cái đầu để chúng ta kết nối nhanh các bạn. Hai cái đầu này thì nó được mạ vàng nha các bạn. Bởi vậy thì nếu như các bạn gắn vào rồi thì hạn chế tháo ra nha. Tháo ra thì cái lớp mạ trên này nó sẽ mòn đấy các bạn. Chúng ta dùng thì chúng ta để cố định trong này thôi thì nó sẽ bền hơn, tăng cái hiệu quả sử dụng nha các bạn. Còn đây là hai cái đầu que hàn này, hai cái đầu này nó bằng đồng các bạn. Một thời gian sử dụng thì cái này nó sẽ bị oxy hóa đi này. Các bạn có thể mài nó đi nhé để tăng cái hiệu quả làm việc các bạn. Ở đây thì được bọc silicon này. Đây là nhân vật chính của chúng ta các bạn ạ. Những cái thông số này thì mình vừa chia sẻ cùng các bạn rồi này. Ở đây thì có một vài cái điểm nữa này. Cái đèn màu xanh thì là nó báo pin này. Cái đèn màu đỏ thì nó sẽ báo cái công suất sạc này. Cái đèn màu cam thì nó đang xả này các bạn. Đó. Ở trên này thì nhà sản xuất cũng ghi cái hướng dẫn sử dụng nhanh các bạn này. Chúng ta có thể giữ để bật tắt này. Đó, cái này lát nữa trong quá trình sử dụng thì mình sẽ chia sẻ cùng các bạn nha. Về cái đóng gói của sản phẩm các bạn này, cái hộp, cái vỏ này thì bằng kim loại các bạn ạ. Còn hai cái mặt trước mặt sau này thì đều làm kiểu như là cái meca các bạn, không phải là meca, mình không biết rõ cái chất liệu này là gì. Cơ bản thì cái hộp của chúng ta rất là nhỏ gọn các bạn, khá là đẹp, rất là vừa tay. Mình so sánh với một cái lon coca cho bạn coi nha. Đây, lon coca các bạn. Đó, nó chỉ nhỏ như thế này thôi. Rất là thuận tiện để mang theo khi chúng ta cần sử dụng nha các bạn. Ở đây được bo tròn, giúp cái khả năng cầm nắm tốt hơn. Còn cái chỗ này thì đáng tiếc là nó vẫn còn vát cạnh đây các bạn. Đó, nó hơi nhọn nhọn, hơi sắc ở chỗ này. Nếu như chúng ta dùng thì có thể mài qua cái này đi, sẽ ok hơn nha. Ở mặt trên thì có cái chỗ để chúng ta kết nối cái que hàn này. Đây là cái công tắc bật này. Đây là 4 cái đèn cảnh báo này. Này có các cái con ốc ở đây. Cái máy hàn này thì sử dụng cái pin Nipo có dòng xả rất là cao. Bởi vậy thì các bạn không nên tháo ra nếu như mà chúng ta không có kinh nghiệm nha. Và cũng không tự ý thay cái quả pin này, nó sẽ an toàn hơn. Cái quả pin mà có công suất thấp thì sẽ không thể sử dụng với cái máy hàn này. Đây là cái cổng sạc micro USB này. Cái dòng sạc tối đa là 1A nha các bạn. Điện áp đầu vào và điện áp đầu ra đều là 5V 1A. Để sử dụng cái này thì cũng rất là đơn giản các bạn. Nó đang tắt này thì chúng ta sẽ giữ. Đó, các bạn giữ một xíu thì đèn nó bật này. Cái đèn màu xanh này nó có 4 đèn thì cái mức pin của chúng ta nó đang là 100%. Nếu như mà 3 đèn thì là từ 50 tới 75%, 2 đèn là 25 tới 50%, một đèn thì là 10 tới 25%, và nếu như mà nó chỉ sáng lửa đèn ở cuối cùng này thì cái dung lượng pin còn lại 10%.
Với cái máy hàn này thì mình nghĩ các bạn nên sạc pin khi cái dung lượng của nó còn từ 50% nha. Lúc đấy thì cái công suất đầu ra nó mới đảm bảo. Để tắt máy thì chúng ta sẽ giữ nút trong khoảng 2 giây. Đó, đèn nó tắt là tắt rồi. Bật lại thì bạn lại giữ trong khoảng 1 giây. Bây giờ chúng ta có thể bấm này để lựa chọn cái chế độ sử dụng này. Đó, nó nhấp nháy hai cái đèn đỏ phía đầu và sau lại xanh, đó thì có nghĩa là chiếc máy của chúng ta sẽ tự động hàn sau mỗi 1 giây như các bạn. Đây, chế độ mặc định này. Mặc định là nó sẽ hàn sau 1,5 giây. Bây giờ để cài đặt cái công suất các bạn thì các bạn sẽ bấm 2 lần. Đó, mỗi lần chúng ta bấm thì cái đèn đỏ bạn thấy không? Nó sẽ di chuyển này. Đây là công suất thấp nhất này, nó tăng dần này. Đó, có 4 cái mức để chúng ta lựa chọn. Sau khi chọn xong thì các bạn kích đúp. Đó, thế là nó đã nhớ lại cái mức mà chúng ta muốn sử dụng các bạn. Rất là đơn giản đúng không ạ? Cái máy này thì sử dụng cực kỳ đơn giản, nên là bây giờ mình sẽ qua cái phần test luôn nha. Sẽ kết nối hai cái dây này vào. Rất là khít các bạn, rất là chắc chắn, các bạn thấy đây, đấy. Đó, rất là chắc. Bởi vậy thì các bạn không nên rút ra rút vào nhiều nha. Chúng ta sẽ thiết kế một cái hộp đẹp đẹp cho nó để đựng này. Đi đâu chúng ta mang đi, rút ra nhiều nó sẽ làm mòn cái lớp mạ vàng trên này, cái hiệu quả dẫn điện nó sẽ kém hơn. Cái thiếc này nó khá là mỏng và khá là sắc bạn. Khi sử dụng thì các bạn nên đeo găng tay vào nhé, tránh nó bị đứt tay. Bây giờ mình sẽ tiến hành hàn thử nhá. Có găng tay mình tiến hành hàn thử này. Đó, ui giời, cháy cả bàn luôn các bạn. Này, mức số 4 rất là khỏe các bạn. Mình sẽ phải kiếm cái gì mình lót lên đã không hỏng hết cái bàn này. Đây rồi, mình có một cái miếng sắt này, dùng tạm miếng sắt này đi các bạn. Không ngờ nó khỏe vậy, cháy hết cái bọn kia các bạn. Mình nghĩ nó cũng vừa vừa thôi. Mình hàn lại thêm một cái mối nữa nè. Thêm một điểm nữa này. Đó, khá hơn rồi các bạn. Đây là cái mức cao nhất này. Mình sẽ chuyển qua cái mức số 3 nha. 2, 3. Bấm 2 lần để nhớ này. Đó, nó trở về cái trạng thái chờ là đèn xanh rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ sang mức thứ 2. Số 2. Các bạn thấy dễ sử dụng không? Rất đơn giản đúng không ạ? Nó hàn tự động luôn các bạn, rất là thuận tiện. Bây giờ mình sẽ quay gần cho bạn thấy các cái mối hàn của chúng ta nha. Đây, các mối hàn này các bạn thấy không? Khá là đẹp đấy, nó không bị đen các bạn. Mình quay gần hơn một chút nữa coi nào. Đây, các cái mối hàn này các bạn. Nói chung là rất là ok đấy. Cái mức số 1 thì mình chưa thử vì nó tới đây nó cũng gần hết rồi. Thôi được rồi, mình thử lốt cái mức số 1 nha các bạn. Mình sẽ quay đây, mình thử lốt cái mức số 1. Rồi, bây giờ mình thử mức số 1 này. Đó, mức số 1 cảm giác nó yếu hơn khá là nhiều các bạn. Bây giờ mình sẽ bóc cái này ra thử nha, để coi là nó có hoạt động nha. Ôi, nó dính xuống cả bên dưới này các bạn. Đây này, cái mức cao nhất này, vừa nó dính xuống tận cái sắt bên dưới này các bạn. Để dùng cái kìm nha, các bạn lưu ý nha, dùng kìm nha, đất tay ấy. Chắc phết các bạn. Đấy, các bạn nghe tiếng không? Tách phát thế mà. Mình sẽ bỏ đây ra thử này. Các bạn chờ xíu phải đeo găng tay vào. Đất tay như chơi đấy, cái này nó nguy hiểm, dễ đất tay đấy. Đây là mấy cái đầu này. Đó, mức thứ nhất thì các bạn thấy không, mức thứ nhất là vẫn xé được này. Số 2 cũng xé được nhưng chắc hơn. Số 3 bắt đầu rách kẽm rồi các bạn. Đây này, cái số 3 này. Số 3 bắt đầu rách rồi các bạn này. Đó, các bạn thấy không? Số 3 bắt đầu rách kẽm nha. Số 4 này. Số 4 là rách hẳn luôn các bạn. Đó, rất là ok. Đó, các bạn thấy không? Cái mức số 4, cái mức năng lượng cao nhất đó thì cái kẽm nó rách khá là nhiều các bạn. Cái mức số 1 thì hầu như là không xi nhê ở cái này. Cái kẽm mỏng này cũng không ăn thua các bạn. Nói chung là sử dụng có lẽ chúng ta sẽ phải tới cái mức 3 hoặc mức 4. Bây giờ mình sẽ thử với một viên pin nha các bạn. Đây, một viên pin để tạm đây.
Đó, đây là 4 cái mối hàn mà khi mình hàn cái viên pin này các bạn này, khá bóng đẹp các bạn. Mình bóc thử nhá. Đây là cái vết kẽm nó để lại các bạn, có dính kẽm ở trên này luôn này các bạn này, vết dính kẽm này, đó các bạn thấy không? Đó, khá là ok. Mình sẽ hàn 2 lần cho một mối để coi nó như thế nào nhá. Mình sẽ giữ chặt, ấn thêm lần nữa. Đó, một mối chúng ta có thể hàn 2 lần cũng được, không sao cả. Rồi, đây là mình vừa hàn 2 lần cho một mối hàn này, mình bóc thử nhá. Đó, các bạn thấy không? Chúng ta hàn 2 lần thì kết quả nó sẽ ok hơn rất là nhiều các bạn. Đó, rách cả kẽm này. Các bạn có thể thấy này, khi hàn 2 lần ấy thì cái vết kẽm này nó rách nhiều hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Khá là tuyệt vời các bạn. Kết hợp với cái việc mà mài kim hàn đi nữa thì cái thiết bị này rất là ok để phục vụ cho cái mục đích DIY ở nhà nha các bạn. Bây giờ mình sẽ thử hàn xuống cái này coi như sao nha các bạn. Rồi, mình sẽ hàn thử xuống cái này. Mình hàn 3 phát xem nó như thế nào. Rách ở trên này luôn các bạn này. Đây này, rách luôn các bạn, rất ghê. Đây cái kẽm ở đây này các bạn này. Đó, khá là được các bạn thấy không? Nó lõm cả xuống này. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Link và mã giảm giá của sản phẩm mình sẽ luôn đặt ở cái phần mô tả của clip, các bạn có thể tham khảo nha. Chào các bạn.